boys and girls. Chào các bạn, chúng mình lại gặp lại nhau trong bài học ngày hôm nay. Bài học hôm nay chúng mình sẽ được học về một chủ đề khá mới đấy các bạn ạ. Where were you yesterday? I was at home. Hôm qua bạn đã ở đâu? Mình ở nhà. Ok, các bạn đã sẵn sàng giấy bút chưa? Mình cùng bắt đầu vào bài học nhé. Đầu tiên, chúng mình hãy nghe một đoạn hội thoại giữa các bạn trên bức tranh nha. Listen and say. Were you in the sea, Sue? No, I wasn't. Was Tim on the beach? Yes, he was. Where were you, Bob? In the sea. Were there shells on the beach? Yes, there were. Was there a shark in the sea? No, there wasn't. Ok, như vậy đoạn hội thoại vừa rồi chúng mình thấy hai bạn nhỏ nói chuyện với nhau dùng chủ yếu là từ were và wasn't, đúng không nào? Ok, vậy các bạn đã đoán được nội dung của chúng mình sẽ học chưa? Đúng rồi, bài hôm nay mình sẽ học là to be in the past. Động từ to be dùng ở quá khứ. Ok, đầu tiên chúng mình hãy cùng tìm hiểu cách phát âm của từ was và were trước khi chúng ta vào bài học chi tiết nào. Ok, ở phần này các bạn thấy Miss Nhung đã liệt kê cho các bạn rất rõ cách phát âm, 3 cách phát âm khác nhau của từ was. Ok, chúng ta cách phát âm đầu tiên là was. Ok, was. Thứ hai, was. Và thứ ba, was. Các bạn nhớ repeat, nhắc lại sau khi mà Miss Nhung đọc xong nhé các bạn nhé. Ok, với từ còn lại của chúng ta, cách phát âm còn lại của chúng ta dùng long long vowel, nguyên âm dài và chúng ta phát âm là word. Ok. Bây giờ chúng mình hãy đi vào cách dùng chi tiết của từ was và were ở quá khứ nhé. Ở đây Miss Nhung đã liệt kê sẵn là ở khẳng định và negative là phủ định. Ở dạng khẳng định thì chúng ta có đúng một cách viết ở dạng long form, tức là cách viết đầy đủ, cách viết dài đầy đủ mà không được viết tắt các bạn ạ. Và long form ở negative khi chúng ta thêm not và short form ở negative khi chúng ta viết tắt. Chúng mình cùng quan sát nhé. I was. Phủ định sẽ là I was not và viết tắt là I wasn't. You were. You were not. You weren't. He was. He was not. He wasn't. He wasn't. She was. She was not. She wasn't. It was. It was not. It wasn't. We were. We were not. We weren't. They were. They were not. Và they weren't. Yes, ok. Tiếp theo, chúng mình cùng lấy ví dụ với động từ to be ở trong quá khứ nhé. Các bạn còn nhớ là ở động từ to be thì chúng ta có 3 nghĩa là này, thì này, ở, đúng không nào? Ở trong quá khứ cũng vậy, động từ to be vẫn có nghĩa là, thì, ở, nhưng mà hành động đã xảy ra trong quá khứ rồi và không liên quan gì tới hiện tại nữa thôi. Ok, các bạn cùng quan sát ví dụ đầu tiên. Neil Armstrong was the first man on the moon. Neil Armstrong was là người đàn ông đầu tiên bước chân lên mặt trăng các bạn ạ. Ok. Hình thứ hai nào. She was happy. Bạn ấy thì cô ấy thì đã rất là vui vẻ. Ok. Bức tranh thứ ba. He was tired. We were too late. Bạn ấy mệt. Bạn ấy rất mệt. Bạn ấy mệt quá. Chúng mình muộn rồi. Chúng mình đã muộn rồi. Và bức tranh cuối cùng. They were in the classroom.
They were in the classroom. Họ thì đang ở trong lớp học. Yeah, okay. Tiếp theo, chúng mình đến với dạng questions và short answers, tức là dạng câu hỏi dạng đảo này và cách trả lời ngắn gọn. Ở đây dạng đảo thì chúng ta cũng theo quy tắc chung là chúng ta đảo động từ to be lên phía trước chủ ngữ. Yep. Ở đây cụ thể Miss Nhung đã liệt kê sẵn was I và trả lời là yes, I was hoặc no, I wasn't. Were you? Yes, you were. No, you weren't. Was he? Yes, he was. No, he wasn't. Was she? Yes, she was. No, she wasn't. Was it? Yes, it was. No, it wasn't. Were they? Yes, they were. No, they weren't. Were we? Were we? Yes. Yes, we were. No, we weren't. Các bạn chú ý là chúng mình sẽ phải nghe đi nghe lại cái phần phát âm mà Miss Nhung vừa hướng dẫn với các bạn cách đọc để chúng mình có thể đọc một cách chính xác vào câu khi mà chúng ta nói nhé. Ok. Tiếp theo, chúng mình cùng hãy quan sát ví dụ nào. Were you at the park last Sunday? Yeah. Chủ nhật tuần trước thì cậu đã ở công viên đúng không? Yes, we were. Đúng, chúng mình đã ở công viên đấy. Yes, next. Ví dụ tiếp theo nào. Were you at home yesterday morning? Sáng hôm qua cậu đã ở nhà có phải không? Và câu trả lời là no, I wasn't. I visited my grandparents. Không, mình đã đến thăm ông bà mình. Yeah. Ok, đó là hai ví dụ ở câu hỏi dạng đảo của động từ to be mà các bạn cần ghi nhớ. Các bạn cũng nhớ take note, viết lại các câu hỏi này vào trong vở để mình ghi nhớ kỹ hơn nhé. Ok, bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần luyện tập nào. Bài tập đầu tiên, circle the correct option. Chúng mình sẽ khoanh tròn vào đáp án đúng các bạn ạ. Ví dụ mẫu ở đây Miss Nhung đã làm sẵn cho các bạn này. We were hay là we were tired last night. Thì câu đúng ở đây bởi vì đi với từ we đúng không? Thì chúng mình sẽ phải dùng từ were. Yeah, như vậy chúng mình sẽ circle, khoanh tròn vào chữ were. Very good. Okay, from number 1 to number 8, you do it first. Yep. Chúng mình hãy tự làm từ câu số 1 đến câu số 8 trước nhé. Okay, very good. Finished? Các bạn xong chưa? Let's check. Chúng mình cùng check đáp án nào. Number 1. I wasn't at school last week. 2. You were very kind yesterday. Hôm qua thì cậu đã rất là tốt bụng. 3. It was cold last night. Tối qua trời rất là lạnh, trời đã rất là lạnh. 4. My parents were at the supermarket this morning. Sáng nay, bố mẹ mình đã đi siêu thị. Number 5. David wasn't happy yesterday. Hôm qua thì David không vui lắm. Number 6. We were late this morning. Sáng nay chúng tớ đã muộn. 7. My friends weren't in the park this afternoon. Chiều nay thì các bạn của tớ đã không có ở công viên. Number 8, the last one, câu cuối cùng. She was at home all day today. Hôm nay bạn ấy đã ở nhà cả ngày đấy. Yep. Okay, finished. Good. Chúng mình cùng chuyển sang bài tập tiếp theo nào. Yeah. Ở bài tập tiếp theo, mình sẽ phải là write the sentences in the past simple. Ở bài tập tiếp theo là chúng mình sẽ chuyển các câu người ta cho sẵn để chuyển sang dạng quá khứ, dùng với động từ to be ở khẳng định hoặc phủ định đấy. Ví dụ mẫu ở đây, I'm not at home. Thì khi chuyển sang quá khứ của mình sẽ viết là I wasn't at home. Yep. Như vậy, tương tự từ câu số 1 đến câu số 6. Let's do it first. Các bạn tự làm trước khi Miss Nhung check nào. Finished? Good. Let's check together. Chúng mình cùng check đáp án nhé. Number 1. They aren't hungry. They weren't hungry. Very good. Number 2. Lucy isn't here.
Lucy wasn't here. Chúng mình sẽ phải chuyển isn't thành wasn't. Number 3. You and I are very lucky. Chúng mình sẽ phải chuyển từ are sang quá khứ. You and I were very lucky. Very good. 4. I'm busy. Mình sẽ chuyển thành I was busy. Number 5. You're funny. Mình sẽ chuyển thành you were funny. Yes. And number 6. The weather is terrible. Is. Mình sẽ chuyển thành the weather was terrible. Yep. Very good. Yeah. Chúng mình cùng đến một bài tiếp theo. Một bài tiếp theo của chúng mình sẽ là listen and fill in the blank with the words you hear. Chúng mình sẽ nghe và điền vào chỗ trống với những cái từ mà mình nghe được các bạn ạ. Đầu tiên, chúng mình hãy nghe trước, sau đó thì Miss Nhung sẽ check đáp án cùng với các bạn nhé. Okay, let's listen. 1. Was it an easy exam? No, it wasn't. It was difficult. 2. Was it a long journey? Yes, it was. It was terrible. 3. Was it a nice meal? Yes, it was. It was fantastic. 4. Was it a beautiful place? No, it wasn't. It was ugly. 5. Was it a good book? Yes, it was. It was interesting. Yeah. Ok, như vậy sau bài nghe vừa rồi, các bạn có ghi được hết tất cả các từ mình cần điền vào chỗ trống không? Yeah. Nếu như bạn nào thấy vẫn khó nghe mà mình chưa viết được thì các bạn có thể nghe lại nhá. Còn bây giờ Miss Nhung sẽ check đáp án nha. Ok, number 1. Easy, right? 1. Was it an easy exam? No, it wasn't. Wasn't. Và câu trả lời. It was difficult. Very good. Number 2. 2. Was it a long journey? Was it? Okay, was it? Okay, and Yes, answer? it was. It was terrible. Terrible. Yes. 3. 3. Was it a nice meal? Nice meal. Một bữa ăn ngon. Nó có phải là một bữa ăn ngon không? Yes, it was. It was fantastic. Yes, it was. Fantastic. Rất là tuyệt vời. Yeah. 4. Was it a beautiful place? No, it wasn't. It was ugly. Beautiful place. And no, it wasn't. It was very ugly. Yes, sorry. Number 5. Number 5. Ugly là xấu các bạn ạ. 5. Was it a good book? A good book. Yes, và câu trả lời là Yes, it was. It was interesting. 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 Very good. Rất là thú vị. Cuốn sách rất tuyệt vời. Yep. Ok, như vậy là chúng mình vừa nghe một bài nghe đúng không? Và có khá là nhiều từ mới. Các bạn hãy luyện tập lại ở nhà để mình... Ok, bây giờ chúng mình hãy chuyển sang một bài tập tiếp theo nào. Dạ, ở bài tập tiếp theo cũng là một phần listening, cũng là một phần nghe các bạn ạ. Và trong phần nghe này, nhiệm vụ của chúng mình sẽ phải là write true or false, viết đúng hay là sai với các thông tin trong bài. Dạ, trong bài nghe này, các bạn sẽ được nghe về một loài chim anka và một loài baiji, là một loài cá heo hay sống ở sông. Các bạn sẽ phải nghe rất là kỹ. Các bạn hãy nhìn các câu hỏi, các bạn hãy nhìn các câu mà chúng mình sẽ phải đánh dấu là đúng hay là sai trước khi mà chúng mình nghe. Và nếu như bạn nào nghe lần đầu tiên không được thì các bạn có thể nghe lại lần thứ 2, lần thứ 3 và sau đó thì chúng mình sẽ check đáp án của Miss Nhung nha. Ok, let's listen first. The Great Auk. Great auks were seabirds. There were lots of them on the islands north of Britain. Their food was fish. People wanted the auk's meat, feathers, and eggs. Now there aren't any great auks. The Baiji.
Baijis were dolphins from China. But they weren't sea dolphins. They were river dolphins. A long time ago, the river was very quiet. There weren't many people, and there were lots of dolphins. Now there are lots of boats on the river, and there aren't any dolphins. Yeah. Chúng mình hãy cùng nghe lại một lần nữa trước khi mà Miss Nhung check đáp án nha. Và chú ý giúp Miss Nhung là chỗ này người ta dùng là từ were và wasn't ở trong quá khứ đấy các bạn ạ. Chúng mình hãy nghe thật kỹ nha. The Great Auk. Great auks were seabirds. There were lots of them on the islands north of Britain. Their food was fish. People wanted the auk's meat, feathers and eggs. Now there aren't any great auks. The Baiji. Baijis were dolphins from China. But they weren't sea dolphins. They were river dolphins. A long time ago, the river was very quiet. There weren't many people, and there were lots of dolphins. Now there are lots of boats on the river, and there aren't any dolphins. Yeah. Ok, như vậy các bạn đã nghe được hết chưa? Very good. Ví dụ, với câu đầu tiên ở đây là Great Auk were a seabird. True, đúng không nào? Là một loài chim ở biển. Yes, ok. The Great Auk. Great auks were seabirds. Yeah, true. Number There one. were lots of them on the islands north of Britain. North of Britain. Như vậy câu đầu tiên sẽ phải là false. Very good. Number two. Their food was fish. Their food were fish. Như vậy là true. They ate fish. Next, number three. People wanted the auk's meat, feathers and eggs. Now there aren't any great There auks. aren't any Greek dog. Như vậy, câu số 3 phải là false. Very good. Number 4, Baiji. The Baiji. Baijis were dolphins from China. From China, not from America. Okay, so false. But they weren't sea dolphins. They were river dolphins. They were river dolphins, so true. Very good. A long time ago, the river was very quiet. There weren't many people, and there were lots of dolphins. Now there are lots of boats on the river, Yeah, so and there aren't any dolphins. there aren't any dolphins on the rivers. So that's last question. The last sentence is true. Very good. Bài này nếu như bạn nào mà chịu khó hơn nữa thì mình về nhà mình sẽ nghe lại và mình viết lại các câu ra để tạo thành một đoạn văn để chúng ta có nhiều thêm thông tin, chúng ta biết thêm thông tin về loài chim Anka và loài cá heo ở sông Baiji nhé các bạn nhé. Ok. Now, let's move next exercise. Chúng mình chuyển sang bài tập tiếp theo. Ở bài tập tiếp theo này, put the words in the order to make questions. Complete the answers. Ở bài này đầu tiên chúng mình sẽ phải sắp xếp các từ để tạo thành một câu hỏi và sau đó thì mình dựa vào cái câu người ta cho sẵn thì mình sẽ ghi đáp án trả lời là đồng có hay là không. Yeah, đúng hay là không, yes or no. Ok, ví dụ mẫu ở đây. You at your friend's house last night và were thì câu hỏi sẽ là were you at your friend's house last night? Yes, I was. Ok. Tương tự như vậy, từ câu số 1 đến câu số 6, các bạn hãy ghi lại đáp án của mình vào vở trước khi mà các bạn check đáp án cùng Miss Nhung nha. Các bạn có thể dành 30 giây, 1 phút, thậm chí 2 phút để mình hoàn thành. Nhưng hãy làm trước khi mà check đáp án nha. Ok. Finished? Good. Number 1. Was Tom on the bus this morning? No, he wasn't. Number 2. Were your parents at home yesterday? No, they weren't. 3. Were you in the team last week? No, I wasn't. 4. Were the shops open last Sunday?
Yes, they were. 5. Were they at the party last night? No, they weren't. 6. Was it sunny last Saturday? Yes, it was. Ok, đó là phần bài tập mà viết của chúng ta. Ok, phần tiếp theo là phần speaking. Chúng mình sẽ là working pairs, chúng mình sẽ thực hành với một bạn nữa của mình, sử dụng các từ gợi ý để hỏi và trả lời về câu hỏi về holidays photos, những hình ảnh trong những cái bức tranh trong đợt du lịch. Sau đó thì listen and check your answers. Ví dụ, ở đây ví dụ là bạn Jim and Jenny in Paris on Monday và Sunny. Thì câu hỏi ở đây sẽ phải là Were Tim and Jenny in Paris on Monday? Yes, they were. Were it sunny? No, it wasn't. Yeah. Nào, bây giờ từ câu số 1 đến câu số 3, các bạn hãy làm trước và sau đó mình speak out, rồi mình listen và check. Yeah. Ví dụ, number 1, chúng ta có bạn Look in the museum ở bảo tàng và he in London. Câu số 2 thì là bạn Kate and Ben in a hotel or at home. Yeah. Ở khách sạn hay là ở nhà. Harry at campsite, ở chỗ cắm trại with his family. Yeah, ok. Các bạn hãy dành thời gian 30 giây đến 1 phút để chúng mình viết câu hỏi và câu trả lời. Sau đó thì chúng mình cùng check. Yeah, ok. Finished? Very good. Let's check it. Were Tim and Jenny in Paris on Monday? Đây là câu ví dụ các Yes, bạn ạ. they were. Was it sunny? No, it wasn't. 1. Was Luke in a museum? Yes, he was. Was he in London? Yes, he was. 2. Were Kate and Ben in a hotel? No, they weren't. Were they at home? Yes, they were. 3. Was Harry at a campsite? Yes, he was. Was he with his family? No, he wasn't. Yeah, ok, very good, thank you. Như vậy, bài học hôm nay Miss Nhung đã giới thiệu với các bạn động từ to be dùng ở quá khứ với từ was và were. Hy vọng về nhà các bạn sẽ dành thời gian luyện tập cũng như là làm thêm các dạng bài tập khác. Có vấn đề gì các bạn cứ inbox hỏi Miss Nhung nha. Bye bye!